Hi, xin chào tất cả bạn đến với channel của mình là Subi. Thì hôm nay chúng ta sẽ vô bộ chơi. Các bạn thấy mặt mình chưa? Để một clip khác thì mình sẽ cho các bạn thấy mặt mà. Clipper. Đây rồi, em 24 giờ. Gì vậy? Gì vậy? Cái con khỉ mốc nó tự nhiên mọc thêm cái này đâu ra. Chó điên thiệt chứ. 2 4 gì vậy? Quên ghi số 2 các bạn ơi. Đúng rồi, enter. Đang ăn bịch kẹo dẻo của chị mà. Ăn lén chứ. Vậy sao? Hôm nay chúng ta sẽ chơi game này. Em vô rừng, chúng nó vô rừng. Quá trời con chim các bạn ơi. Thằng lại xé ra để dằn mấy cục kẹo dẻo. Tao muốn lên mê. Này thì cho 2 người các bạn ơi. Cái gì đây? Đây. Ai gì đây? Rồi, bên đã 6 điểm rồi. Cho nó trận chiến quyết liệt đi. Trời, đâu? Không biết con nào thắng nào luôn á. Thôi. Ba. Con dao bự này nữa nè. Rồi, con kia nó vô hết trận được rồi. Bên kia nó thua hết rồi. Rồi, tao 9 điểm rồi. Ở đây tao lấy nhà nè. Tao lấy nhà trước. Tao đứng ở đây tao lấy nhà nè. Rồi ok, con chúa kìa. Ôi, tao con chúa nữa hả? Ở xin nhà con chúa thế này. What the fuck? Trời ơi, con lăng quăng nhất nè các bạn. Nó nhém dừa các bạn ơi. Còn đó thì hiếm có lắm. 2 con bự hồi nãy hiếm có lắm. Rồi, không biết bị gì luôn rồi đó. Trận chiến do rừng. Trời ơi, con chúa kìa các bạn ơi, con gì kia.
ơi ơi what the fuck. Ôi, tao gan khỉ móc rồi vậy? Khỉ móc xị nhà mày đâu rồi? Đây này cưng ấy cưng ê trời ơi, bên đây 23 điểm rồi. Trời bên kia nó mấy điểm rồi, bên kia nó 10 điểm rồi. Rồi hên quá đi trời ơi. Nó vô mình 11 rồi mấy điểm rồi đó. 25 điểm rồi, hên quá. Ôi, con gì kìa? Lăng quăng, con này lăng quăng này các bạn. Con này cũng không có ai chiến đấu lại đâu. Nó quất hết, con sóc bót nữa. Ấy da. Nó sẽ ném cho mấy cái con này nó quen là mình. Mình hiếm lắm mới có mấy con này. Thôi chứ. Lẹ bên kia nó thắng bây giờ. Trận chiến vô rừng ra đây. Vô rừng ra đây gần ơi. Trời đất ơi, trời đất ơi. Tao ăn mấy điểm mà luôn. Lẹ đi quá đây mấy điểm luôn. Rồi để quay tiếp video hãy nhấn like, chia sẻ bạn bè, nhấn subscribe kênh của channel video nhé. Vậy lúc các bạn bye bye. Rồi kêu vui nè, chừng quá trời. Ủa sao nó chừng quá trời mà nó ra mấy cái con này luôn vậy trời. Làm đi nha.